Điều hòa bẩn sẽ là điều kiện để vi khuẩn nấm mốc sinh sôi, ảnh hưởng đến hô hấp và sức khỏe. Máy chạy nặng tốn điện hơn đến 20 đến 30%, dễ giảm tuổi thọ của điều hòa. Vậy làm thế nào để vệ sinh điều hòa tại nhà đúng cách? Bước 1. Tắt nguồn và rút điện điều hòa. An toàn thì luôn là ưu tiên số 1. Bước 2. Tháo lưới lọc gió, mở nắp trước dàn lạnh, kéo nhẹ lưới lọc ra ngoài. Dùng bàn chải mềm hoặc vòi nước xịt nhẹ làm sạch phơi khô hoàn toàn trước khi lắp lại. Bước 3. Vệ sinh dàn lạnh nhẹ nhàng, dùng khăn ẩm lau nhẹ phần cánh phần gió. Có thể dùng bình xịt vệ sinh chuyên dụng mua ở siêu thị điện máy. Bước 4. Vệ sinh dàn nóng ngoài trời. Dùng chổi mềm phủ bụi hoặc xịt nước nhẹ, tránh làm cong lá tản nhiệt. Tuyệt đối không tháo dàn nóng nếu không có chuyên môn. Vậy bao lâu thì nên vệ sinh? Từ 3 đến 6 tháng một lần đối với nhà dân và phòng ngủ, từ 1 đến 2 tháng trên lần với phòng khách nơi dùng nhiều. Dùng máy thường xuyên nên thuê dịch vụ vệ sinh chuyên nghiệp mỗi năm từ 1 đến 2 lần.